Chàng trai mất bố. Kailin tiếp tục điều tra vụ Linh mất tích, cùng với cảnh sát, cố vấn hướng nghiệp của trường đến thăm các cậu trai. Sulat. Có thư này. Dear Alex. Gửi chú Alex. I note mo ang pansamantalang pagbabago ng address ko, bahay ni Papa Robert. Chú nhớ để ý địa chỉ tạm thời của cháu nhé, nhà bố cháu, Robert. Nandito kami ni Gus dahil nakakulong si Mama. Gus và cháu ở đây vì mẹ đang ở trong tù. Nagpipinta na ulit si Gus para takpan ang mga butas sa pader. Gus đã vẽ tranh trở lại, một phần để che đi mấy cái lỗ trên tường. Pero ang weird nilang lahat. Mà mấy bức tranh trông hơi kỳ. Kahapon, ginawa niya akong may pulang buhok. Hôm qua, anh ấy vẽ cháu với mái tóc đỏ. Napaalis sa malaking red chicken shop sa Barrett Street. Rời khỏi tiệm gà đỏ lớn trên phố Barrett. Tinawag niya yung mas mabuting pula kaysa patay. Anh ấy gọi nó là đỏ còn hơn chết. Ngayon na may ang kwento ng pagkakakilala ng mga magulang namin. Giờ anh ấy đang vẽ chuyện mẹ gặp bố như thế nào? Di sinabi ni Mama kung bakit siya umalis ng bahay at tumakas ng ganon. Mẹ chưa từng kể về điều khiến mẹ bỏ nhà đi và chạy trốn. Pero anyway, sa ilang dahilan, umangkas siya panorte. Mà dù sao, vì lý do nào đó, mẹ bỏ đi và đi nhờ lên phía Bắc. Nasa labas lang siya ng Townsville nang may baliw na humatak sa kanya. Mẹ ở ngay bên ngoài Townsville thì một tên bệnh hoạn ép mẹ lên xe bán tải. Sa sasakyan at nag-drive palayo sa taniman ng tubo. Và lái xe đi vào cánh đồng mía. May natamaang roadworks, kaya kinailangang magdahan-dahan. Họ đang làm đường nên gã phải đi chậm lại. Huwag kang magsasalita. Cấm hó hé gì đấy? Buwisit. Khốn kiếp. Tapos tumalon ang mama ko sa daan. Và rồi mẹ cháu lao xuống đường. Lintik. Chết tiệt. Uy, dahan-dahan. Này, đi từ từ thôi. Ayos ka lang, mahal. Ako nang bahala. Ayos ka lang. Ổn rồi, có tôi đây rồi, cô ổn rồi. Diyos ko. Chú ơi. Salamat. Cảm ơn anh. Tumitig si Mama sa deep blue eyes ng lalaking nagligtas sa kanya. Mẹ nhìn thẳng vào đôi mắt xanh thẳm của người đàn ông vừa cứu mẹ. At ang lalaking iyon ay si Robert Bell. Người đàn ông đó là Robert Bell. Magandang araw. Chào cô. Ang papa ko. Bố cháu. Buwisit. Chết tiệt. Hello. Xin chào. À. Tuyệt. Lintik. Chết tiệt. Lintik. Ôi chết tiệt. Tulong. Cứu với. Papa, nakulintik. Bố, cái gì chết tiệt? Bakit mo ginawa iyon? Con làm cái gì thế? Nasusunog ang pantalon mo. Quần bố cháy còn gì? Hinubad ko, gago. Bố cởi ra rồi, ngốc thế. Ayos ka lang, Robert. Mọi chuyện ổn chứ, Robert? Okay, mga tao, tapos na ang palabas. Rồi, vở tuồng kết thúc rồi. Okay, salamat. Được rồi, cảm ơn. Tara, nasaan ang salamin ko? Đi nào,
Kính bố đâu? Ellie, nasaan ang salamin ko? Ellie, kính bố đâu, anh bạn? Amoy turpentine dito. Đầy mùi thối của rượu nhựa thông. Ano nang nangyari? Chuyện gì vậy à? Gusto ko lang uminom. Bố chỉ cố kiếm gì đó để uống thôi. Baka dapat pumunta ka sa pub. Chắc bố nên đến quán rượu. Baka di mo dapat gastusin ang sustento ko sa mga pintura at iba pa. Chắc hai đứa nên ngừng tiêu tiền nuôi con của bố vào màu vẽ và đồ vớ vẩn. Baka dapat dalhin mo kami sa mama namin. Chắc bố nên đưa bọn con đi gặp mẹ. Agoraphobia ang tawag doon, Ellie. Nó gọi là chứng sợ khoảng trống, Ellie. Agoraphobia, takot sa mga pampublikong lugar na matao. Chứng sợ khoảng trống, sợ những nơi công cộng có nhiều người. Ayon sa Oxford Dictionary. Định nghĩa từ từ điển Oxford. Pwede kang magpasama sa iba, gaya nino. Con có thể nhờ người khác đưa đi, ai chứ? Ewan ko, baka sa kaibigan mong si Slim Halliday. Bố chịu, ông bạn già Slim Halliday ấy. Di lalapit si Slim sa lugar, nagtanong na kami. Bác Slim sẽ không đến gần nơi đó, bọn con hỏi rồi. Wag mong sagutin yan. Đừng nghe máy. Child protection yan. Tổ chức bảo vệ trẻ em chắc luôn. At kailangan niyong bumalik sa school bago kayo dalhin sa foster care. Hai đứa phải đi học trở lại trước khi bị đưa đi chăm sóc. At wag mo akong tingnan ng ganyan, Ellie Bell. Và đừng có nhìn bố như vậy, Ellie Bell. Di ko kasalanang nakain ng pating ang amain niyo. Có phải tại bố mà bố dượng của con bị cá mập ăn thịt đâu. Naku, pasensya na. Ôi trời, bố rất tiếc. Okay, kukunin ko yung pera ko sa hapon. Rồi, nghe này, chiều nay bố sẽ đi lấy tiền. At kumuha kayo ng chicken and chips para sa hapunan. Hai đứa giúp bọn bố đi mua gà và khoai tây cho bữa tối nhé. Family dinner, okay. Bữa tối gia đình, nhé. Manok, chips, magiging maayos ako bukas. Gà, khoai tây chiên, ngày mai bố sẽ khá hơn. Sorry, mate. Bố xin lỗi, anh bạn. Tinkerbell. Bell thần tiên. Totoo bang pinutol ng palakol ng kapatid mo ang daliri mo? Anh cậu chặt ngón tay cậu bằng rìu thật à? Aksidente yon. Tai nạn thôi. Gusto mong gantihan namin siya. Muốn bọn tôi trả đũa giúp không? Ipagtanggol mo ang sarili mo o di mo alam kung saan iyon magtatapos. Phải tự bảo vệ mình, nếu không, chả biết bao giờ mới kết thúc. Sa susunod, puputulin niya ang titi mo. Lần sau coi chừng mất của quý đấy. Magtatayo kami ng gang, sasali ka. Bọn tôi đang lập băng đảng, vào không? Akala ko nasa gang ka ni Darren. Mấy cậu ở trong băng của Darren mà. Umalis si Darren para tulungan ang mama niya sa negosyo. Darren nghỉ để giúp mẹ kinh doanh rồi. Ano, tinutulungan niya si Bitch sa restaurant. Sao, giúp gì Bích điều hành nhà hàng à? Iba pa niyang negosyo, peste. Việc khác cơ, beo đần. Wala akong alam doon. Tôi chả biết. Naman. Rõ rồi. 4 na taong ikukulong ang mama mo dahil sa pagbebenta. Nghe nói mẹ cậu bị phạt 4 năm vì giao dịch. Kumusta siya sa Bogo Road? Dì ấy ở Bogo ra sao rồi?
O di ka pa nakapunta? Hay cậu vẫn chưa đến? Lesbians daw sila, kung hindi, nakikipag-sex sa prison guards. Nghe nói toàn đồng tính, không thì cũng làm tình với cai ngục. Kung bibisita ka, mag-ayos ka muna. Nếu định đến thăm, chắc cậu phải túc lại vẻ ngoài đã. Mag-shampoo ka ng maayos, uy. Gội đầu thật kỹ nhé. Nahuli ko siya, tulong, hindi. Bắt được rồi, giúp đi, đừng. Buksan ang mga braso niya, kalma, pare. Rồi, mở tay ra, bình tĩnh đi. Lintik, alis, Bobby. Thôi nào, biến đi Bobby. Ano ba, guys, ano nang pakiramdam? Thôi đi, cảm giác thế nào? Ipahid mo sa lahat. Xoa nó lên khắp người. Alagaan ang mga ugat, ayan. Nuôi dưỡng từ gốc rễ đi nào. Ayos, bitawan mo ako. Tốt lắm, buông tôi ra. Ano nang pakiramdam, Ellie? Thấy thế nào, Ellie? Nakuha mo yung beer. Lấy bia chưa? Oy, Ellie. Này Ellie, Ano nang nangyari? sao thế? Tomato sauce lang, nahuli ako ni Bobby Lignete at mga kasama niya. Sốt cà chua thôi, bọn Bobby Liniet bắt em lại. Gusto mong bugbugin ko sila, hindi. Anh xử chúng nhé, thôi. Dapat matuto akong lumaban sa mga laban ko. Em nên học cách tự chiến đấu. Mas mabuti ang pula kaysa patay, tama. Đỏ còn hơn chết, đúng chứ? Umaayos na. Sẽ tốt hơn thôi. Alin, Điều gì? ang buhay na to. Cuộc sống này. Napakaganda na malilimutan mong naging masama. Tốt đến nỗi em sẽ quên nó đã từng tồi tệ. CJ, Chắc chắn rồi. paano mangyayari yon? Làm thế nào để được như vậy? Basta mangyayari yon. Sẽ vậy thôi. Galing na ako dito dati. Anh đã từng đến đó. Ano nang pinagsasabi mo, Gus? Anh nói nhảm gì thế, Gus? Paulit-ulit lang ang buhay natin. Ta cứ sống đi sống lại một kiếp. Pag namatay ka, babalik ka at ulitin mo iyon, pareho pero magkaiba. Mỗi lần chết, ta sẽ quay lại và sống lần nữa, tuy giống mà khác. Iba ang teorya ni Slim. Bác Slim có một giả thuyết khác. Hindi iyon teorya. Đâu phải giả thuyết. Minsan na tayong namatay, di ba? Hai ta đã chết một lần rồi, nhớ không? At bumalik tayo. Và ta đã quay lại. Bawat oras, iniisip ko ang mga maling nagawa natin. Mỗi lần vậy, anh đều cố hình dung ra những sai lầm ta đã mắc phải. Para alam ko kung paano ayusin. Nên anh biết cách sửa. Paminsan-minsang bumabalik sa akin ang ilan. Từng mảnh ghép ngẫu nhiên gợi lại trong đầu. Pero ganun lang ang sinasabi ng future sa atin. Nhưng đó là cách tương lai nói với ta. Naaalala mo ang boses sa pulang telepono. Nhớ giọng nói trên cái điện thoại màu đỏ chứ? Naaalala mo kung paano mo iyon nakilala. Có, nhớ làm sao em nghĩ mình nhận ra nó chứ? Sa tingin ko ako iyon. Anh nghĩ đó là anh. Kinakausap kita mula sa future. Nói chuyện với em từ tương lai. Tingnan mo.
Nghe này, Gus, gusto kong nag-uusap tayo ngayon pero... Gus, trò chuyện như giờ thật tuyệt, nhưng... Huwag kang maging baliw sa akin. Xin đừng nói mấy lời điên rồ với em. Mahirap na ang buhay. Cuộc sống đã đủ mệt rồi. Tulong. Cứu mẹ với. Hoy hoy guard. Này, bảo vệ. Frankie, tigilan mo na ang pang-istorbo. Ano naman ngayon? Frankie, đừng gõ cửa thế này nữa, lần này là gì đây? Hinihintay ko pa rin ang contact sa mga anak ko. Tôi vẫn đang đợi để liên lạc với các con tôi. May telepono, may phone number ka. Có điện thoại mà, cô có số không? Sa ex ko at di siya sumasagot. Có số chồng cũ mà chẳng nghe máy. Sumulat ka sa kanila. Thế thì viết thư. Sinubukan ko, walang sagot. Thử rồi, không hồi âm. Pues, sumulat ka ulit, siguro. Viết thêm lần nữa đi. Alam ko ang nangyayari rito. Tôi biết đang có chuyện gì. Sabihin mo, ano nang nangyayari? Nói nghe xem, là chuyện gì nào? Ayaw ni Tim Cotton na kausapin ko ang pamilya ko. Tim cô Tông chết tiệt cản trở tôi nói chuyện với người nhà. Di ko alam ang sinasabi mo. Chả hiểu cô nói gì. Tanungin mo si Detective Cotton. Hỏi thanh tra cô Tông đi. Gusto ko lang talagang makausap ang pamilya ko gaya ng ginagawa ng iba. Tôi chỉ muốn nói chuyện với gia đình như mọi người thôi mà. Pwedeng sabihin mo yon sa kanya, please. Cô bảo anh ta thế nhé, làm ơn đi. Frankie, mahal, binibigyan lang namin lahat ng tanghalian dito. Frankie à, bọn tôi chỉ cố mang bữa trưa cho mọi người thôi. Maglagay ka ng message para sa nakatataas sa complaints box. Muốn nhắn nhủ gì cho cấp trên thì bỏ vào hộp khiếu nại nhé. Gusto mong tikman? Nếm thử không? Hindi. Không. Hindi, salamat. Không, cảm ơn. Kailangan ko ng oras para mag-isip. Tôi cần thời gian suy nghĩ. Naman. Hẳn rồi. Ito ang lugar para gawin yon. Suy nghĩ ở đây hợp lý đấy. Lintik. Khỉ thật. Eto, tingnan mo to, tingnan nyo to, boys. Này, xem cái này đi, xem cái này đi các con. Kailangan niyong bumalik sa school agad. Hai đứa phải mau đi học trở lại đi. Papasok kami pag dinala mo kami kay mama. Bọn con sẽ đi học sau khi bố đưa bọn con đi gặp mẹ. Okay, sige, pues, kukunin kayo rito. Được rồi, hai đứa sẽ bị đưa đi khỏi đây. Pupunta kayo sa foster care. Rồi vào trại trẻ mồ côi. At pwede kayong lumaking kriminal gaya ng kaibigan niyong si Slim Halliday. Rồi lớn lên thành tội phạm như ông bạn già Slim Halliday. Iisipin niyang nakalimutan natin siya. Mẹ sẽ nghĩ ta quên mẹ rồi. Hindi sa ayokong magsaya. Nghe này, bố không cố chấp cho hay đâu. Sinusubukan ko kayong bantayan. Bố đang cố trông chừng hai đứa. Huwag mong sagutin yan. Đừng nghe máy. Si Lyle Orlick 2. Đây là Lynn Orlick. Isang mid-level drug dealer mula Dara na tumakas daw. Kẻ buôn ma túy cấp trung ở Dara được báo đã bỏ trốn. Alam nating dino-dominate ng gangs mula Vietnam ang pag-angkat ng heroin.
Ta đều biết việc nhập khẩu heroin bị các băng đảng ngoài Việt Nam chi phối. Parang tatak nila ang pagputol ng mga bias bilang ganti. Cắt bỏ tay chân để trả thù là đặc trưng của họ. Sinasabi mong di inatake ng pating si Amy, Orlik. Ý cô là ông Orlik không phải bị cá mập tấn công à? Pagputol sa kasukasuan ng tuhod, hindi alam ang sanhi. Vết cắt không bằng phẳng qua khớp gối, không rõ nguyên nhân. At nahanap na natin si Frankie. Ta tìm ra Frankie là ai chưa? Frankie Bell, ang de facto na asawa ni Lyle Orlik. Frankie Bell, vợ trên thực tế của Lynn Orlik. Nakinuha sa kustodya para sa dialing at possession. Bị bắt giữ một thời gian trước vì mua bán và sở hữu. May dalawang anak siya, edad 13 at 15, naka-enroll sa Greenview State School. Cô ấy có hai con trai, 13 và 15 tuổi, học trường công Greenview. Ang bunso, si Ellie, dumating dito noong isang araw. Hôm trước, cậu út Ellie đến đây với bàn tay bị thương. Nasugatan ang kamay at sinabing may kinalaman ang masasama. Nói là liên quan đến kẻ xấu. Anong klaseng masasama, wala akong ideya. Loại kẻ xấu nào, không biết. Tumakbo siya nang dumating ang mga pulis. Cậu bé bỏ chạy khi cảnh sát xuất hiện. Dumating si Titus para sa meeting. Titus vừa đến để họp hội đồng. At sinusubukang i-headbutt ni Raymond Leary ang pinto. Và Raymond Leary thì cố đâm đầu vào cửa trước. Ngayon, ni-record ng ospital ang sugat sa kamay ni Ellie na aksidente sa bahay. Bệnh viện ghi nhận vết thương ở tay của Ellie là tai nạn trong nhà. Ginawa raw ng kapatid niya gamit ang palakol. Nói anh cậu bé làm thế bằng rìu. Ang 15 taong gulang. Đứa trẻ 15 tuổi hả? Pinatumba ako ng kapatid ko sa hardin noong 15 ako. Có lần hồi tôi 15 tuổi, anh tôi đánh gục tôi bằng cái cào vườn. Sinubukan naming i-reenact ang LCD. Bọn tôi đã cố tái hiện phim El Kid. Di sinasabi ng school kung nasaan sila at di ako sigurado kung alam nila. Nhà trường không tiết lộ nơi ở của họ và tôi không chắc họ có biết không. Tawagan mo ang kaibigan mong si Tim Cotton. Hỏi bạn cô, tìm cô Tông đi. Baka magbigay ng detalye. Khéo anh ta sẽ cho ta ít tin mật. Di ko siya kaibigan. Bạn gì chứ? Hindi, pero gusto ka niya na mabuti. Nhưng anh ta thích cô, điều đó cũng tốt gần như thế. Sige na, wag kang magmaktol. Thôi nào, đừng hờn dỗi. Gamitin mo ang mga talento mo. Dùng tài năng của cô đi. Kunin mo ang istorya at alisin mo ang basurang to sa mesa ko. Lấy chuyện đó và đống này ra khỏi bàn tôi đi. Hi, Tim. Chào Tim. Caitlin, hello. Kailin, chào cô. Nag-a-apply ka ng trabaho rito. Cô đang xin việc ở đây à? Di ako sigurado kung papasa ako. Tôi không chắc mình đủ năng lực. Naku, ahas lang yon, gaano kahirap yon. Thôi nào, chỉ là con rắn thôi mà, có gì khó đâu. Ano nang iniinom mo? Cô uống gì? Tubig lang. Nước lọc đi. Kailangan bumili ng cocktail para umupo. Cô phải mua một ly cocktail để ngồi đó. Kasama ko siya, Bonnie. Cô ấy đi cùng tôi, Bonnie. Umalis ka na, love you. Đi chỗ khác đi, yêu cưng. So, Asian Drug Wars. Sao, cuộc chiến ma túy ở châu Á?
Tinitingnan ko ang revenge killing sa nakalipas na 5 taon. Tôi đã xem qua các vụ giết người trả thù trong 5 năm qua. Karamihan, drug couriers, karamihan, di nalutas. Chủ yếu là người vận chuyển ma túy, hầu hết chưa phá được. Mahirap matukoy ang mga krimeng iyon. Mấy vụ xuyên biên giới rất khó phá. Mga pulis ng New South Wales, napaka-corrupt. Cảnh sát New South Wales ranh ma đến cực độ. Ano, di gaya ng mga pulis sa Queensland. Sao, khác cảnh sát Queensland à? Sana di mo hinuhusgahan ang high moral standards namin dito. Tôi mong cô không nghĩ chuẩn mực đạo đức của bọn tôi cao. So, Lyle Orlick. Thế còn Lynn Orlick? Sino ang inatake ng pating? Ai cơ, kẻ bị cá mập tấn công ư? Ano nang meron sa kanya? Anh ta thì sao? Ang anak niya, si Ellie Bell, sumulpot sa opisina ng dyaryo. Con anh ta, Ellie Bell, đã đến tòa soạn báo. May nawawalang daliri. Mất một ngón tay. Sabi niya may kwento siya. Nói có chuyện cần kể. Talaga. Thế à? Hindi ko pa siya nakakausap, wag. Bọn tôi chưa nói chuyện, đừng. Ginagawa namin ang investigasyon. Bọn tôi đang tiến hành điều tra. Sasabihin ko off the record. Tôi có thể bật mí với cô. Na nasa radar namin si Dustin Vang. Là Đớt Thiên Vang đang nằm trong tầm ngắm. Ang leader ng BT sa Sydney. Thủ lĩnh băng đảng BTK ngoài Sydney. Sa tingin mo, baka drug killing si Lyle Orlick. Tức là anh nghĩ Lynn Orlick có thể bị giết do ma túy. Makinig ka, bawal to sabihin lahat, naiintindihan mo. Nghe này, cô phải hoàn toàn giữ kín chuyện này, hiểu chứ? Ano, hanggang kailan? Gì cơ, đến khi nào? Hanggang makakuha kami ng ubra sa korte. Đến khi có bằng chứng có hiệu lực trước tòa. Huwag kang makialam dito, totoo. Cô cần tránh xa vụ này, đúng vậy. At gaano katagal yon, ilang buwan? Và chuyện đó sẽ kéo dài bao lâu, nhiều tháng. Mga taon, buong kwento ko yon. Nhiều năm, lúc đó còn gì nữa đâu. Sorry, Kate. Xin lỗi, Kai. Pangako, ikaw ang unang makakaalam kapag malapit na kami sa hatol. Tôi hứa cô sẽ là người đầu tiên biết khi bọn tôi sắp kết án. Hanggang doon, makakatulong. Cho đến lúc đó, sẽ giúp bọn tôi. Kung palulusutin mo iyon, kung pamilyar ka sa salitang yon. Nếu cô để mặc nó cho người giữ tam trụ, nếu cô nghe quen thuật ngữ đó. Siyempre, laging pinapagawa iyon sa kin. Rõ rồi, tôi toàn bị bảo làm thế. Kaya ayoko ng pesting cricket. Một trong số lý do tôi ghét môn cricket. Hello. Xin chào. May hinihintay ka ba? Anh đang đợi ai à? Hello, papunta na. Xin chào, ra liền đây. Hello, Miss Birkbeck. Chào cô Burbeck. Hello, Ellie, nasa bahay ang papa mo. Chào Ellie, bố em có ở nhà không? Opo, panggabi ang trabaho niya. Có à, bố làm ca đêm. Natutulog lang siya ngayon. Nên giờ bố đang ngủ à? Gisingin mo siya para sa amin. Đánh thức bố cháu giùm cô nhé. Okay. Dạ. Paano, Alice? Bố ơi, gì chứ,
Biến đi. Si Poppy Birkbeck na may kasamang pulis. Cô Poppy Birkbeck với một cô cảnh sát đến. May posas siya sa sinturon at. Cô ấy mang còng tay bên thắt lưng và. Sino ba si Poppy Birkbeck? Poppy Birkbeck là ai chứ? Siya ang school psychologist. Cô ấy là nhà tâm lý ở trường. Buksan mo ang kortina, pwede. Mở rèm ra hộ bố. Oh, Ellie. Ôi, Ellie. Sabihin mo, gusto mo ba siya? Ayos lang siya. Con có thích cô ấy không? Cô ấy khá tốt. Ibig kong sabihin, makulit siya. Cô ấy khá tọc mạch. Nakakainis, pero ayos lang siya. Phiền phức, nhưng cô ấy khá tốt. Sabihin mo, lalabas ako agad, okay. Nói với cô ấy là bố sẽ ra ngay nhé. Okay, okay. Được ạ, rồi. Parating na siya. Bố ra liền ạ. Okay. Được rồi. Nandito ako. Tôi tới đây. Gus. Gus, Halika rito. lại đây. Halika rito, ayusin mo to, pwede, may mga bisita tayo. Lại đây, thu dọn chỗ này nhé, ta có khách. Ayusin mo to, ha, salamat. Thu dọn chỗ này nhé, cảm ơn con. Okay. Được rồi. Hello, ako si Robert Bell. Xin chào, tôi là Robert Bell. Poppy Birkbeck, ang school counselor. Poppy Birkbeck, cố vấn của trường. Sinasabi sa akin ni Ellie. Ellie đã kể với tôi. Ang tungkol sa magagandang counseling na ibinibigay mo sa kanila. Về tất cả những lời khuyên tuyệt vời mà cô đã đưa ra cho chúng. Nagsisikap kami. Cố hết sức thôi. Pagkilala sa bata ang pinakaimportanteng bagay na inaalok ng school. Tìm hiểu về đứa trẻ bên trong là điều quan trọng nhất trường học có thể làm. Totoo. Đúng vậy. Ang pagtuturo sa isip na di tinuturuan ang puso. Giáo dục trí tuệ mà quên đi tình cảm. Ay di totoong edukasyon. Thì cũng bằng thừa. Totoo, nabubuhay ako sa kasabihang yan. Rõ rồi, tôi sống cả đời vì câu nói đó. Si Aristotle yon. Của Aristotle. Napakagaling na matandang Griego. Đúng là ông bạn Hy Lạp đáng yêu. Mahilig siyang mamasyal. Ông ấy thích đi dạo. Siya si E.S. Daly. Đây là cảnh sát Daly. Nice to meet you, Les Daly. Vâng, rất vui được gặp cô, cảnh sát Daly. Pero, Robert, pwede ba kitang tawaging Robert? Vấn đề là, Robert, tôi gọi anh là Robert nhé. Pipi, Poppy. Được, Pippi, Poppy chứ. 3 linggo nang di nagpapakita ang mga bata sa school at yung takot. Bọn nhỏ đã không đến trường trong 3 tuần qua, bọn tôi sợ. Nag-i-adjust pa kami sa bagong sitwasyon namin. Bọn tôi đều đang thích nghi với tình hình mới. Dahil kinuha ang mama nila. Khi mẹ bọn nhỏ bị đưa đi. Narinig naming may sunog. Nghe nói có cháy. Chip pan, nangyayari yon. Do chảo chiên, là vậy đấy. May nasaktan, wala, ayos lang kami. Có ai bị thương không? Không, ổn cả. Lahat kami ayos lang kami rito.
Bọn tôi ổn mà. Pwede ba kaming pumasok saglit, hindi? Có phiền nếu bọn tôi vào một lát, không? Hindi, syempre hindi. Không phiền, dĩ nhiên là không. Papasok sa bahay, kopya, nakaabang. Đang vào nhà, nghe rõ, đang chờ lệnh. Naglilinis lang ako, medyo magulo. Vừa mới tổng vệ sinh, hơi lộn xộn. Gus, Ellie, siya si EF Daly. Gus, Ellie, đây là cảnh sát Daly. Galing siya sa Department of Child Protection. Cô ấy đến từ Cục Bảo vệ Trẻ Em. Kumusta kayo? Hai em sao rồi? Maayos talaga kami. Dạ, bọn em ổn lắm, dạ. Sorry sa daliri mo, Ellie. Rất tiếc về ngón tay em, Ellie. Aksidente sa palakol, narinig ko. Nghe nói là tai nạn do rượu. Ang tanga ko talaga. Phải à, cháu thật sự ngu ngốc. Hindi ko dapat ginawa yon. Lẽ ra cháu không nên làm thế. Nalungkot siguro ang kawawang Gussie. Gussie tội nghiệp hẳn là sốc lắm. Di naman sobrang nalungkot si Gus. Ồ, Gus không hẳn là quá sốc. Bakit di ka umupo, Poppy? Sao cô không ngồi xuống, Poppy? Bakit di kayo umalis, boys, para makilala namin ang isa't isa? Hai đứa tránh mặt một lát để bọn bố có thể nói chuyện nhé. Magkwentuhan at... Trò chuyện và... Uy, ayan, sorry. Ồ, đây, xin lỗi cô. Salamat. Cảm ơn. Baka pwede kayong kumuha ng tsaa at biscuits, uy. Đi tìm ít trà và bánh quy nhé. Okay, yun nga, good boys, tara na, Ellie. Rồi, đúng rồi, ngoan lắm, đi nào, Ellie. Okay, pues. Được rồi. Tsaa at biscuits. Trà và bánh quy ư. Masaya sigurong nakauwi rito ang mga bata. Có bọn trẻ ở nhà chắc vui lắm. Magandang regalo yon at mas malaking responsibilidad. Đó là một món quà tuyệt vời nhưng trách nhiệm cũng lớn hơn. Alam mong di sila pwedeng lumayo sa school ng matagal. Anh hiểu bọn trẻ không thể nghỉ học vô thời hạn chứ. Sinasabi ko iyan lagi sa kanila, di ba, boys? Tôi bảo chúng thế suốt, hai đứa nhỉ. Opo, opo. Dạ, dạ. Lintik. Chết tiệt. Ayon sa records namin, di pa binibisita ng mga bata. Hồ sơ của chúng tôi cho thấy bọn trẻ. Ang mama nila sa kulungan. Vẫn chưa đi thăm mẹ trong tù. Hindi naging busy kaming lahat. Chưa, thời gian này bọn tôi đều bận rộn. Ang dami ng file na nakuha mo. Tập hồ sơ dày đấy. Nadadagdagan yon. Nó vẫn đang tăng. Vâng. Halatang nakaranas ng maraming trauma ang mga bata sa paglipas ng mga taon. Rõ ràng là bọn trẻ đã trải qua rất nhiều tổn thương trong nhiều năm qua. Ang pagkasira ng pagsasama nyo, ang kriminal na gawain ng amain nila. Cuộc hôn nhân tan vỡ của bố mẹ, hoạt động phạm pháp của bố dượng. At ngayon ang pagkuha sa ina nila. Và giờ lại bị tách khỏi mẹ. Ito. Đây. Okay. Được rồi. Salamat, Gus. Kakausapin namin kayo ni Ellie mamaya.
Cảm ơn, Gus, lát nữa bọn cô sẽ nói chuyện với em và Ellie. Mag-empack kayo ng overnight bag ng kapatid mo. Hai đứa có thể mang theo túi đựng đồ qua đêm. Teka, ano? Đợi đã, sao cơ? Pero, Robert, sobrang napaka-importante para sa staff sa school ng mga anak mo. Vấn đề là, Robert, thầy cô ở trường đều rất coi trọng hai con của anh. Iniisip naming lahat na matatalino sila. Bọn tôi đều nghĩ bọn nhóc có đầu óc phi thường. Magaling talaga. Thực sự phi thường. Kaya ano nang meron sa overnight bags? Thế túi đựng đồ qua đêm là sao? Nandito kami, umaasang makukumbinsi mo kami na di namin kailangang kumilos. Bọn tôi đến vì mong anh có thể cho thấy bọn tôi không cần hành động. Nagbabanta kang kukunin mo ang mga anak ko. Cô đang đe dọa sẽ đưa con tôi đi à? Walang nagbabanta, Bell, wala. Không ai đe dọa cả, anh Bell, không ư. Tingin ko matagal na akong nabuhay para malaman ang banta pag narinig ko. Vì tôi nghĩ tôi đã sống đủ lâu để nhận biết một lời đe dọa. Robert. Robert, Pumunta ka rito na nagpapakabait. hai cô mang sự chân thành của ân nhân đến đây. At ilang interogasyon mo. Rồi hỏi hết câu này đến câu khác. Bell, nagkasunog sa bahay mo at grabing pinsala sa isa sa mga anak mo. Anh Bell, nhà anh từng xảy cháy và một đứa nhà anh bị thương nặng. Di namin trabahong pakalmahin ka. Bọn tôi không cần làm anh dễ chịu. Mabuting malaman dahil siguradong di mo gagawin yon. Thật tốt khi biết, vì cô chắc chắn không làm thế. Ang punto, dalawang bata ang nasa custody mo. Vấn đề là bọn trẻ giờ chỉ có anh chăm sóc. Dahil ako ang ama nila. Vì tôi là bố của chúng. Hindi talagang malinis ang record mo sa pulis. Hồ sơ lưu ở chỗ cảnh sát của anh không hoàn toàn trong sạch. Hindi ko itatanggi na may problema ako. Nghe này, tôi sẽ không phủ nhận. Sa pag-inom paminsan-minsan. Rằng thỉnh thoảng tôi có uống rượu. At humahantong ang isa sa isa pa, gaya ng alam natin. Và vì thế mà xảy ra những chuyện khác, ta đều biết mà. Gulo, pag-atake, naging physical injury. Gây lộn xộn, tấn công, thỉnh thoảng gây thương tích. Madalas, idadagdag ko, ako ang nakakaranas. Bổ sung nhé, chủ yếu là tôi hứng chịu. Ayaw mo sa mga bata. Từng tổn hại bọn trẻ chưa? Alam mo, hinahampas ko sila minsan para magtino sila. Nghe này, có thể từng kẹp tai để bắt chúng nghe lời. Wala nang mas matindi pa roon. Không có gì quá đáng hơn thế. Di ko alam ang ano nang inaakusa mo sa akin. Nghe này, chả hiểu cô đang buộc tội tôi điều gì. Di ako nag-aakusa, nagtatanong lang. Tôi không buộc tội, chỉ hỏi thôi. Pwedeng pag-usapan natin ang artwork ni Gus. Ta nói về mấy bức vẽ của Gus nhé. Ako. Tôi. Sige, gusto ko yan, Poppy. Thế đi, tôi muốn thế, Poppy. Pag-usapan natin ang art. Hãy nói về tranh vẽ. Napakaganda ng paintings na to. Những bức tranh này rất đẹp. Para sa 15 taong gulang, napakaganda nila. Với một đứa trẻ 15 tuổi thì quả là phi thường. Pero nakakabahala minsan yung pagpili ng subject. Nhưng chủ đề thằng bé chọn vẽ đôi khi hơi đáng lo ngại. Aktibong imahinasyon, mana-mana lang yon. Giàu trí tưởng tượng mà, di truyền đấy.
Diyos ko, ilang files ang nakuha niyo sa amin. Chú ơi, các cô có mấy hồ sơ về bọn tôi thế? Isa lang to sa school artworks ni Gus. Đây đều là tranh vẽ của Gus. Sinasabi ko kay Dali. Tôi đã nói với cảnh sát Daly. Matagal na stalk si Gus sa isang partikular na image. Gus bị mắc kẹt với một hình ảnh cụ thể trong thời gian dài. Wala namang batas na bawal yon, di ba? Luật không cấm điều đó nhỉ? Entry niya to sa science fiction competition. Đây là bài dự thi khoa học viễn tưởng của thằng bé. Maganda, maganda to. Đẹp, đẹp mà. At ito ang family portrait niya. Và đây là tranh về gia đình. Ang ganda nito. Đẹp thật đấy. Mahilig siya sa pagbiyahe sa kotse, lagi yon. Thằng bé thích đi chơi bằng xe hơi, lúc nào cũng vậy. Sinabi ni Ellie na nagpipinta si Gus ng parehong panaginip nila. Ellie nói với tôi Gus vẽ về giấc mơ mà cả hai đều mơ thấy. Kaya niyang idetalye ang panaginip. Thằng bé có thể tả giấc mơ rất chi tiết. Ang tunog ng makina ng kotse habang umaalis sa kalsada. Tiếng động cơ xe khi nó rời khỏi đường. Ang amoy ng upholstery. Mùi vải bọc. Yon ang Ellie namin. Phải, Ellie nhà tôi là vậy. Magaling siya sa mga detalye. Nó thích để ý đến chi tiết. Di karaniwan ang parehong panaginip. Vấn đề là, mơ chung một giấc mơ không phải chưa từng có. Pero kakaiba yon. Nhưng nó rất bất thường. Kaya iniisip ko kung mas makatutulong sa atin. Nên tôi tự hỏi liệu có giúp gì hơn. Kung tawagin natin ang insidenteng to kung ano talaga to. Nếu ta gọi chính xác tên cho sự việc này không? Hindi panaginip kundi alaala. Không phải giấc mơ mà là ký ức. May car accident 2 araw matapos kang iwan ng asawa mo, Jim Bell. Tai nạn xe hơi xảy ra 2 ngày sau khi vợ anh bỏ anh. Ano ba, bakit mo inilalabas ang kalokohang to? Thôi nào, hai cô khơi chuyện này lên làm gì? Sa unang pahayag niya, na binawi kalaunan, sinubukan mo raw patayin ang mga bata. Tuy sau đó rút lại, nhưng ban đầu cô ấy khai là đã nghĩ anh đã cố giết bọn trẻ. Kalokohan. Vớ vẩn. Binawi. Rút lại cơ đấy. Galit lang siya sa akin. Cô ấy chỉ là giận tôi thôi. Di mo sila sinubukang patayin, syempre hindi. Vậy là anh không cố giết con, rõ rồi. Kayo, gusto niyo to. Các cô chỉ thích điều này. Gusto niyo to, di ba, gusto niyo to. Các cô thích điều này nhỉ, các cô thích điều này. Hindi, Robert. Không, Robert. Nandito ako para makinig sa bersyon mo ng nangyari. Tôi thật lòng muốn nghe anh kể về vụ việc. Siguradong pareho nating gusto ang makakabuti sa kanila. Tôi chắc ta đều muốn những gì tốt nhất cho bọn trẻ. At pinakamabuti na ilayo sila sa akin. Thế sẽ có gì tốt nếu tách chúng khỏi tôi? Walang nagsasabi niyan. Đâu ai nói thế. Yan ang iniisip niyong dalawa, di ba? Đó là điều cả hai đang nghĩ nhỉ? Paano yon makakatulong? Điều đó có ích gì hả? Paghihiwalayin mo sila. Các cô sẽ chia rẽ chúng. Sila na lang ang magkasama. Chúng chỉ còn có nhau. Ilalagay mo sila sa foster care. Các cô đưa chúng vào trại mồ côi.
Sasabihin mong halimaw ang papa nila. Nói bố chúng là quái vật. Mahal ko ang mga bata. Tôi yêu các con tôi. Mga anak ko sila. Chúng là con trai tôi. Noong maliliit pa sila. Những ngày chúng còn bé. Yon ang pinakamasaya sa buhay ko. Là những ngày hạnh phúc nhất đời tôi. Dinala mo sila sa bukid, sa gabi na nakapajamas. Anh chở chúng về vùng nông thôn ngay trong đêm, khi đang mặc đồ ngủ. At napunta kayong tatlo sa ilalim ng lawa. Và chẳng hiểu sao cả ba lại rơi xuống đáy hồ. Lintik. Chết tiệt. Okay, sige, sasabihin ko ang eksaktong nangyari. Được rồi, tôi sẽ kể chính xác chuyện đã xảy ra. Dinadala ko ang mga bata sa Cedar Creek Falls. Tôi đưa bọn trẻ đến thác Cedar Creek. Sa camping trip. Để cắm trại. May pinagdadaanan kami ng mama nila. Giữa mẹ chúng và tôi xảy ra chút vấn đề. Pero ang mga batang yon, gusto nila ang camping nila. Nhưng bọn trẻ thích cắm trại. Sa ilalim ng mga bituin. Dưới những vì sao. May mga panic attack ako pag na-stress. Tôi bị hoảng loạn mỗi khi thấy căng thẳng. At meron ako noon mula bata ako. Và tôi đã bị thế từ khi còn nhỏ. Nanginginig ako. Tôi run lên. Napakatindi. Rất dữ dội. Papunta ako sa blind corner. Tôi đi vào góc khuất. Di ko makita ang pupuntahan ko. Tôi không thể thấy mình đang đi đâu. At di ko napansin na napakabilis ko. Và tôi không nhận ra mình đã đi nhanh như vậy. Tara. Lại đây. Ellie. Ellie. Ellie, sige na. Ellie, nào con. Diyos ko, huwag kang umalis. Làm ơn, đừng đi mà. Akala ko mawawala na sa akin si Ellie. Tôi tưởng tôi sẽ mất Ellie. Tulungan niyo kami. Cứu với, ai đó làm ơn cứu với. Ellie, oi. Ellie, này con. Yung lalaking nakatira sa cottage sa dam, humingi siya ng tulong. Người đàn ông sống trong ngôi nhà nhỏ trên đập đã gọi người tới giúp. Oh, please. Làm ơn đi. Niyugyug ko siya. Tôi đã lắc thằng bé. Tumatawag sa Diyos at nagdadasal na ibalik siya. Kêu cầu Chúa và cầu nguyện để xin người đưa thằng bé trở lại. Ang gwapo kong anak. Đứa con xinh đẹp của bố. Ayos lang, halika. Không sao rồi, nào con. Parating na ang ambulansya, Ellie. Xe cấp cứu đang đến, Ellie. Diyos ko, tinakot mo ako. Ôi Chúa ơi, con làm bố sợ quá. Noong dumating ang mga ambulansya, sabi nila di kami ang unang nahulog doon. Khi xe cấp cứu đến, họ nói bọn tôi không phải người đầu tiên rơi xuống đó. At himala na walang sobrang nasaktan. Và thật kỳ diệu khi không ai bị thương. Tingin ko maswerte lang kami. Tôi nghĩ bọn tôi đã quá may mắn. Papa. Bố ơi. Oh, hayaan niyo muna kami, boys. Đợi bọn bố một lát nhé các con. Busy kami. Bọn bố đang bận. Sige na, umalis ka. Nào, đi chỗ khác đi. Ano nang gusto mo?
Hai đứa muốn gì? Huwag mong hayaang kunin nila kami, Papa, di kami sasama. Đừng để họ đưa bọn con đi, bọn con không đi đâu. Wala kaming pakialam sa nangyari dati. Mặc kệ chuyện xảy ra trước đây. Ayaw namin ni Gus na tumira sa ibang lugar maliban dito. Gus và em không muốn sống ở đâu khác trừ nơi đây. Robert, kung masisiguro mong papasok ulit ang mga bata sa school. Robert, nếu anh có thể đảm bảo bọn trẻ sẽ lại đến trường. At dadalhin mo sila para makita ang ina nila, posible yon. Và sẽ đưa chúng đi thăm mẹ thì ổn thôi. Alam kong naging gago akong ama. Nghe này, tôi biết tôi là một ông bố tồi. Kaya ko yon, magbabagong buhay na ako. Tôi có thể làm thế, tôi sẽ thay đổi và làm lại từ đầu. Makikita nyo. Để mà xem. Makikita nyo, boys. Rồi các con sẽ thấy. Magkita tayo. Hẹn gặp lại. Oh, naku. Ôi, thôi nào. Diyos ko, pangit na nila lang. Chúa ơi, mày xấu thế. Ganon din siguro ang tingin niya sa iyo. Chắc nó cũng nghĩ như vậy về anh. May lalaking inaresto dati sa sexual offenses sa isa sa mga ganyan. Từng có gã bị bắt vì giao cấu với một trong lũ này. Mas maganda ang mga babae, di ba? Còn cái đẹp hơn mà nhỉ? Tingin ko di importante ang itsura kung mahilig kang makipag-sex sa hayop. Tôi không nghĩ vẻ ngoài quan trọng nếu ta thích giao cấu với động vật. Para saan yan? Cái đó để làm gì? Pagputol sa panlaban niyang ngipin. Cắt răng chiến đấu của nó. Para di siya makakakuha ng tipak sa ibang lalaki. Để nó không cắn xé những con đực khác. Tungkol kay Lyle Orlick. Về Lynn Orlick. Pag-atake ng pating. Gã bị cá mập tấn công ư? May ilang taong nag-iisip kung buhay pa ba ang taong yon. Một vài người đang thắc mắc không biết gã đó còn sống không? Sa ganon ang sugat, kailangan mong maging maswerte. Với vết thương đó, phải may mắn lắm mới còn sống. Sinwerte ba siya sa iyo? Anh có coi gã là kẻ may mắn không? Hindi sinwerte ang overall impression ko. Ấn tượng chung của tôi về gã là không hề may mắn. Para saan to? Cái này để làm gì? Pagputol ng kuko niya sa paa. Cắt móng chân của nó. Naputulan ng daliri ang anak niya sa gulo sa bahay. Con trai gã bị mất một ngón tay do chuyện lộn xộn trong nhà. Delikado ang mundo sa labas. Thế giới ngoài kia nguy hiểm lắm. May kilala akong babae sa The Courier Mail na umaamoy ng kwento. Cô gái từ báo Cuvimeo mà tôi biết đã đi săn tin về vụ việc. Kakausapin ko ang boss. Tôi sẽ báo với sếp. Titingnan kung gusto niyang mag-leak. Xem sếp muốn bịt miệng lũ tọc mạch không? Pinaka nag-aalala ko sa paglalabas ng leak. Bịt miệng lũ tọc mạch là điều khiến tôi lo nhất. Payo ko sa iyo. Tôi thành thật khuyên anh. Tim, diretsuhin natin to. Tim, hiểu cho đúng đi. Maliban kung binabayaran mo kami at di ka baliktaran. Nếu không trả tiền cho bọn tôi mà làm ngược lại. Di ka magpapayo. Thì đừng thành thật khuyên nhủ. Kakampi mo ako, Ivan. Tôi về phe anh đấy, Ivan. Pinipigilan ko lang lumaki ang pag-atake ng pating. Tôi chỉ đang cố giảm thiểu mấy vụ cá mập tấn công. Kung ganon, gawin mo ang trabaho mo.
Nếu đã vậy thì anh nên lo tốt việc của mình đi. Paalisin mo ang mga bata sa kalye. Đưa lũ trẻ đó tránh xa. At siguro pigilan ang giorno na iyon sa pag-amoy sa bawal sa kanya. Và ngăn cô phóng viên kia chỏ mũi vào nơi không phận sự. Inaayos ko na, malinaw na di sapat. Tôi đang làm thế, rõ là chưa đủ. Huwag ka lang gagawa ng malala, tama. Đừng làm gì quá trớn nhé. Alam ng giorno na itigil yon at inaayos ko ang mga bata. Cô phóng viên biết buông tay và tôi sẽ lo bên bọn trẻ. Gawin mo yon. Liệu mà làm đi. Kung hindi, gagawin ko yon para sa'yo. Không thì để tôi làm. Magiging maayos ka ba? Em sẽ ổn chứ? Ừ. Welcome back, Tinkerbell, pwede akong mag-wish. Mừng trở lại, Bell thần tiên, tôi ước một điều nhé. Dear Gus at Ellie. Gửi Gus và Ellie. Ang kaibigan niyong si Slim to. Ông bạn già, Slim đây. Ilang beses ko kayong tinatawagan pero walang sumasagot. Bác đã cố gọi cho bọn cháu vài lần nhưng không ai nghe máy. Kaya inassume ko na busy kayo sa mga bagay. Nên nghĩ chắc hai đứa đang bận. Sasabihin ko lang na. Bác chỉ muốn nói là. Well, sasabihin ko na may masamang balita ako. Chỉ muốn nói là bác có một vài tin xấu. Ayokong makipaghiwalay na magkagalit, kaya kung gusto niyong mangisda. Bác ghét nhắc đến mấy từ không hay nên nếu hai đứa thích đi câu cá. Lintik. Chết tiệt. Halika, ikukuha kita ng hapunan, halika. Nào, để tao lấy bữa tối cho mày, đi nào. Pa, ready na kami, maiiwan tayo ng bus. Bố, bọn con xong rồi, nhanh không lỡ xe buýt mất. Oras na ng pagbisita kay mama. Đến giờ đi thăm mẹ rồi. Okay, alam niyo, boys. Được rồi, nghe này, các con. Di ko kaya to, sorry. Bố chịu thôi, xin lỗi hai đứa. Lintik pa, nangako ka, ano nang di mo kaya? Chết tiệt, bố hứa rồi mà, chịu là sao chứ? Di ko alam, galit pa rin siya sa akin. Bố không biết nữa, mẹ con vẫn ghét bố. At sinisisi niya ako sa aksidente sa sasakyan, yon. Và cô ấy đổ lỗi cho bố về vụ tai nạn xe. Ayos lang, ipapaliwanag namin sa kanya gaya ng ipinaliwanag mo kay Miss Birkbeck. Không sao, bọn con sẽ giải thích với mẹ như bố đã giải thích với cô Birkbeck. Di maganda yon, di siya maniniwala, mate. Không ổn đâu, cô ấy sẽ không tin đâu. Hindi, kunin mo ang pantalon niya. Không, lấy quần cho bố đi. Sige, okay. Được rồi. Papa, di kami papayagan na bisitahin si mama nang wala ka, pupunta ka. Họ sẽ không cho bọn con thăm mẹ nếu không có bố, bố đến đi. Pasensya na, mate, pasensya na. Nghe này, bố xin lỗi con, xin lỗi con. Kunin mo siya, hindi ano. Giữ bố lại, không, sao? Kunin mo at isusuot ko to sa kanya, hindi. Giữ bố để em mặc quần cho bố, không? Hawakan mo siya, Gus, hawakan mo siya. Giữ bố lại, Gus, giữ đi. Agoraphobia. Chứng sợ khoảng trống. Hindi. Không, có. Diyos ko. Có, Chúa ơi. Diyos ko. Chúa ơi. Ano na naman ngayon, lintik? Giờ là gì nữa,
Lạy Chúa! Ang puso ko, seryoso ako. Tim của bố nói thật đấy. Tigil, tumawag ka ng ambulansya. Không, dừng lại, gọi cấp cứu. Walang problema sa puso mo. Tim của bố chẳng bị sao cả. Meron, tumawag ka ng ambulansya. Có đấy, gọi cấp cứu đi. Di ako nagbibiro. Bố không đùa đâu. Dial ang 000. Quay 3 số 0. Okay, atras, kami na ang bahala. Rồi, lùi lại, có bọn chú rồi. Okay, Robert, hinga. Rồi, Robert, hít thở đi. Itaas ang ulo, magiging maayos ka. Nâng đầu lên, sẽ ổn thôi. Dadalhin ka namin para sa check-up. Bọn tôi sẽ kiểm tra tại nhà cho anh. Nangyari na ba to dati, lagi, mate? Việc này từng xảy ra à, thường xuyên. Anxiety attack. Chứng lo âu. Gagawa sila ng ECs at blood chemistry. Họ sẽ dùng điện tâm đồ và làm xét nghiệm hóa học máu. Babalik siya ngayong gabi. Tối nay được về. Hello, Jim. Chào Jim. Hi, Rob. Chào Rob. Uy, sorry, Frankie, di sila darating. Chào, xin lỗi Frankie, họ không đến. Ano nang ibig mong sabihin? Là sao? Nagka-emergency ang ama ng mga bata. Bố bọn trẻ phải cấp cứu y tế. Nagpakita sila sa desk, pero di makakapasok ng walang kasama. Bọn trẻ đến bàn làm việc muộn mà không thể vào nếu thiếu người lớn. Lintik yan. Châm trước đi. Hoy, Frankie, sige na, wag kang gumawa ng eksena. Này, nào Frankie, đừng náo loạn. Gusto kong makita ang mga anak ko, Frankie. Tôi muốn gặp con tôi, Frankie. Pag di ka tumigil, aalisin namin ang karapatan mo sa bisita. Cô mà không biết điều thì sẽ bị tước quyền thăm hỏi đấy. Wala kang makikita ngayong Pasko. Cô sẽ không được gặp ai trước Giáng sinh. Gusto kong makita ang mga anak ko. Tôi muốn gặp con tôi. Ma! Mẹ! Hoy, kayong dalawa, alis na o tatawag ako ng pulis. Hai nhóc kia, biến đi, không chú gọi cảnh sát đấy. Sige na. Cứ chơi thôi. Uy, Shelly. Chào Shelly. Uy, Gus. Chào Gus. Salamat. Cảm ơn nhé. Kumusta ang mama mo? Mẹ cậu sao rồi? Di ko pa alam, dadalhin kami ni Papa para makita siya. Tớ chưa biết, bố đã định đưa bọn tớ đi gặp mẹ. Gusto ko ang mama mo, iyakap mo ako sa kanya. Tớ quý mẹ cậu, gửi dì ấy cái ôm từ tớ nhé. Di ko alam kung pwedeng yumakap sa pagbisita sa kulungan. Tớ không nghĩ ta được ôm khi thăm tù. Di mo rin kayang gawin yon ng may saklay kaya. Ta cũng không thể ôm khi dùng nạn. Kumusta ang treatment? Việc điều trị sao rồi? Walang ganon. Làm gì có chứ? Muscular dystrophy. Chứng loạn dưỡng cơ. Pinakamalala. Loại tệ nhất. Wala kang magagawa kundi panoorin yung lumala. Không thể làm gì ngoài nhìn nó tệ đi từng ngày. Sa susunod, magiging mahina na ako sa saklay. Một thời gian nữa,
Tớ sẽ không đủ sức để chống nạn. At magkaka-wheelchair ako hanggang sobrang hina ko na para huminga. Và sau đó tớ sẽ phải ngồi xe lăn đến khi không còn sức để thở. Pero may himala pa rin, uy. Mà vẫn sẽ có phép màu. Nagsasalita ka na ulit. Như cậu nói trở lại. Lintik na mga himala. Phép màu gì chứ? Sabihin mo kung paano ako makakatulong. Tớ có thể giúp gì cho cậu? Gusto mo ng burger, bahala ka. Ăn burger không, sao cũng được. Si Gil ba to? Là chú Duyên ạ. Kailangan kong makipagkita kay Slim Halliday. Cháu muốn hẹn gặp bác Slim Halliday. Ellie. Ellie ạ. Kaibigan niya ako. Là bạn bác ấy. Kailangan ko ng payo. Cháu thực sự cần vài lời khuyên. May nahuhuli. Câu được gì chưa ạ? Ilang maliliit. Vài con bé bé. Bumalik ka na sa school. Đi học lại rồi à? Opo. Dạ. Pinaalis kami ng mga pulis. Cảnh sát bắt phải đi. Ayos, pinuntahan mo ang mama mo. Tốt đấy, gặp mẹ chưa? Di niya sinasagot ang mga sulat namin. Mẹ còn không hồi âm. Baka nahihiya siya, saan? Có khi cô ấy xấu hổ, vì sao? Wala siyang ginawang mali. Mẹ đâu làm gì sai? Alam mo, minsan kakaiba ang mga babae. Cháu biết đây, đôi khi phụ nữ khá kỳ quặc. Baka ayaw ipakausap ng mga bantay sa amin. Chắc cai ngục không muốn bọn cháu gặp mẹ. Sakaling sabihin namin yung kina Laila at Ivan Kroll. Trừ khi bọn cháu chịu tiết lộ về chú Linh và Ivan Kroll. Siguradong nami-miss niya kayo, pero... Bác chắc cô ấy nhớ bọn cháu lắm, nhưng... Gusto niyang kalimutan niyo ang mga bagay na yon. Cô ấy vẫn muốn mấy đứa quên hết về chuyện đó. At ituloy ang buhay niyo. Và tiếp tục sống tốt. Padalhan mo ng plum pudding sa Pasko. Gửi cô ấy bánh pudding mận cho Giáng sinh đi. Di niya makukuha. Mẹ sẽ chẳng nhận được đâu. Pinipigilan nilang makarating ang mga sulat. Họ đang ngăn bọn cháu gửi thư từ qua lại. Ginagawa nila iyon minsan. Đôi khi họ làm thế. May iba pang paraan bukod sa Her Majesty's Postal Service. Có nhiều cách khác ngoài dịch vụ bưu điện hoàng gia mà. Tulad ng... Ví dụ ạ. Teka lang, Đợi chút. may kumagat. Cá cắn câu ạ. Kumagat. Đang rửa mồi. Ano pa ang ibang paraan? Thế còn cách nào khác ạ? Well, may kilala akong lalaki. À, có một anh bạn mà bác biết. George Masumi. George Masumi. Nagde-deliver siya ng mga prutas sa Bogo Road sa nakalipas na 12 taon. Anh ta giao trái cây cho Bogo rau suốt 12 năm qua. Kilala siya ng mga bantay. Cai ngục biết anh ta. At pumayag silang ditingnan yung ilalim ng kahon niya. Và đồng ý không xét đáy thùng chứa hàng giả. Ano nang ipinupuslit niya? Thế bác buôn lậu gì? Kahit ano nang gusto mo, sigarilyo, sexy underwear. Thích gì cũng có, thuốc lá, đồ lót gợi cảm.
Ano nang silbi ng sexy underwear sa kulungan? Đồ lót gợi cảm có ích gì trong tù chứ? Isa pang matinding misteryo ng buhay. Một trong những bí ẩn lâu dài của cuộc sống. Kaya kung gusto kong magbigay ng parcel ang sikreto para kay mama. Tức là nếu cháu muốn bí mật gửi một bưu kiện cho mẹ. Bibigyan ko lang ng pera si George. Thì cháu có thể đút tiền cho George. Di mo na babayaran, tinulungan ko iyong kapatid niya sa mahabang sentensya, kaya may utang siya. Không cần, bác từng giúp em gã suốt thời gian dài trong tù nên gã nợ bác. Ano nang gusto mong ipadala? Cháu muốn gửi gì cho cô ấy? Gamit sa pagtakas. Dụng cụ vượt ngục. Gumising ka, mahuhuli siya at dodoblehin ang hatol sa kanya. Tỉnh mộng đi, cô ấy sẽ bị bắt và nhận án gấp đôi đấy. Nakalusot ka roon. Bác thoát được mà. Pero walang mawawala sa akin habang buhay akong nandoon. Mà bác còn gì để mất đâu, ở đó cả đời rồi. Lalabas siya sa ika-4 na Pasko, 4 na taon, Slim. Cô ấy sẽ tự do sau 4 cái Giáng sinh, 4 năm đấy. Magiging 17 na ako. Lúc đó cháu 17 rồi. Sorry, nami-miss ko lang talaga siya. Cháu xin lỗi, chỉ là cháu quá nhớ mẹ. Wala na akong kasamang matatanda. Giờ cháu không còn người lớn ở bên. Kayo na lang ni Robert. Chỉ có bác và Robert. Alam ko, pero wala lang ang 4 na taon sa kabuuan ng mga bagay. Bác hiểu, nhưng 4 năm không là gì so với tổng thế. At makakalaya siya para sa mabuting asal. Và cô ấy sẽ được giảm án nếu biểu hiện tốt. Tumutok ka lang sa school, gawin mong proud siya sa iyo. Cứ chăm chỉ ở trường, làm cô ấy tự hào. Uy, sandali. Chà, đợi chút nhé. May kumagat ulit. Cá lại cắn câu à? Mangrove jack yon. Phải, là cá hồng bạc. Baka 10 kilo na ang bigat niya. Phải nặng khoảng 10 kg đây. Sinusundan ko siya mula dumating ako rito. Bác đã nhắm nó từ khi đến đây. Napakatalino. Nó ranh ma lắm. Nakakahiya kung mamamatay ako bago siya. Sẽ thật hổ thẹn nếu ngõm trước nó. May ilang taon ka pa, Slim. Tưởng bác vẫn còn vài năm nữa mà, Slim. Wala na. Không hẳn. Oat cell carcinoma, stage 4. Ung thư phổi tế bào nhỏ, giai đoạn 4. Ilang stages ang meron? Có mấy giai đoạn ạ? 4. 4. Gaano katagal pa ang natitira? Thế bác còn bao lâu nữa? Ilang buwan na lang? Vài tháng. Ilang buwan? Vài tháng ư? Hindi, Slim, bakit di mo sinabi sa akin? Không, Slim, sao bác không nói gì? Susulatan sana kita, pero alam mo. Bác định viết thư cho cháu, nhưng mà... Di ako magaling doon. Bác hơi kém khoản đó. Sabihin mong magpapagamot ka. Làm ơn nói bác đang điều trị đi. Di ko gagawin, mas magandang paraan para mamatay. Bác chả ưa mấy thứ đó, đầy cách chết dễ chịu hơn. Pero di ka pwedeng mamatay, Slim. Nhưng bác không thể chết. Ikaw na lang ang papa namin ngayon. Giờ bọn cháu chỉ còn người bố là bác. Papa mo si Robert.
Robert là bố cháu. At sa totoo lang, Và nói thật, naturuan na kita ng husto. chắc bác đã dạy cháu mọi thứ có thể rồi. Kailangan mong magpagamot, Slim. Bác cần được điều trị, Slim. Kailangan kitang mabuhay. Cháu cần bác sống. Please. Làm ơn đi. Ang gumagalaw na daliri ay nagsusulat at gumagalaw para sa kasulatan. Tay số phận viết và tiếp trang sau. Hindi ang pagkabanal o awa mo. Lòng mộ đạo, trí khôn, ít gì đâu. Ang udyok sa kanya para kanselahin ang kalahating linya. Không xóa nổi nửa dòng. At hindi lahat ng luha mo ay nabubura noon. Và nước mắt cũng không rửa đi lời viết lúc đầu. Rubaiyat of Omar Khayyam, pinakamagaling na tula sa lahat. Rubaiyat của Omar Khayyam, bài thơ hay nhất từng được viết. Hatakin mo ang rod. Nắm lấy cần câu. Yung isda yon. Con cá chết tiệt đó. Hatakin mo ang rod. Nắm lấy, nắm cần câu. Hilahin mo siya, pating ba yan? Đúng rồi, kéo vào, đó là cá mập ạ. Mangrove Jack, yan na sinabi ko, hilahin mo ang peste. Cá hồng bạc bác vừa kể đấy, kéo con cá đó vào đi. Sige na, hulihin mo siya, sige. Nào, kéo nó vào đi, nào. Sige na, bigyan mo siya ng linya. Nào, giỡn nó một chút. Hayaan mo siyang maglaro, dapat ipaglaban niya yan. Để nó vùng vẫy chút, để nó vùng vẫy thoát đi. Itigil mo, buwisit. Chậm lại, chết tiệt. Hayaan mo, wag mo siyang iwan, basta. Cứ để đừng thả ra, cứ. Diyos ko, nahuli natin siya, parating na siya. Chúa ơi, ta bắt được nó rồi, nó đang đến đây. Naku, hindi, sige na, ikaw. Ồ, đừng hòng, lại đây nào. Diyos ko. Ôi Chúa ơi. Slim, nahuli ko siya. Bác Slim, cháu bắt được nó rồi. Slim, kunin mo ang net. Bác Slim, giữ chặt lưới. Slim, please. Bác Slim, làm ơn. Kausapin mo ako, Slim. Nói gì đi, bác Slim. Please, Slim, gumising ka. Làm ơn đi, bác Slim, tỉnh lại đi. Gising, Slim, please. Tỉnh lại đi, bác Slim, làm ơn đi. Tulong. Cứu với. Tulong. Cứu với. Tulong, please. Làm ơn giúp tôi với. Tulong. Cứu với. Tagapagsalin ng subtitle, Lee Torre. Biên dịch, Thu An Ngoãn.